và đến nay vẫn là nỗi băn khoăn của nhân loại. Thời gian là gì? Thời gian có ý nghĩa gì với đời người? Làm sao để một người có thêm thời gian? Có những năm trôi qua chẳng thay đổi điều gì. Có những giây phút ngắn ngủi lại làm thay đổi tất cả. Một câu nói, một quyết định, một cuộc điện thoại, một cú nhấn ga, một ánh mắt nhìn đi nơi khác. Hôm nay tôi có một con số đặc biệt, 13 giây. Đó có thể là tất cả những gì mà 6 cuộc đời sau đây cần tới. Rạng sáng ngày 20 tháng 3 năm 2026, một đường hầm trên cao tốc Shinmei-shin, Nhật Bản. Đồng hồ chỉ khoảng 2 giờ 20 phút sáng. Đa số mọi người đang ngủ. Một số người đang làm việc ca đêm. Một vài chiếc xe vẫn lặng lẽ di chuyển trong màn sương đêm. Ở đâu đó trên con đường ấy có một gia đình, 5 người, trong đó có 3 đứa trẻ. Tôi không biết hôm đó họ đang đi đâu, không biết họ vừa ăn tối ở đâu, cũng không biết 3 đứa trẻ thích món gì. Đứa nhỏ nhất có còn thức hay ngủ gục trên ghế. Cùng thời điểm ấy, một nữ tài xế xe tải tên là Mitsuyo Mizutani cũng đang lái xe trong đường hầm. Bà 54 tuổi, nhân viên công ty logistics ở Akita Kata, tỉnh Hiroshima. Bà không có say rượu, không phóng nhanh, không đua xe trái phép, không nổi giận. Bà chỉ làm điều mà hàng triệu người trên thế giới vẫn làm mỗi ngày: nhìn điện thoại. Thật khó tin phải không? Một hành động nhỏ đến mức gần như vô hình, nhưng lịch sử loài người đầy rẫy những thảm họa được sinh ra từ những thứ nhỏ bé như một tia lửa, một con virus, một lời nói, một nút bấm, một ánh mắt rời khỏi con đường phía trước. Và thảm kịch xảy ra. 6 người chết, trong đó có 5 người trong một gia đình. Một gia đình với 3 đứa trẻ trong xe. Rất nhiều người chết đi mà thế giới chẳng bao giờ biết họ là ai. Chúng ta chỉ nhớ đến họ bằng những con số. Nhưng với người thân của họ, họ không phải là những con số. Họ là cả thế giới. Điều khiến tôi ám ảnh nhất trong toàn bộ vụ việc này là chi tiết 13 giây. Không phải 10 phút, không phải 1 giờ, 13 giây. Tôi muốn bạn thử làm một việc. Hãy nhìn đồng hồ và đếm 1, 2, 3 và 13. Bạn cảm thấy gì? Có lẽ chẳng có gì cả. Ngắn ngủi, tẻ nhạt, bình thường. Nhưng đó là khi bạn đang ngồi yên. Thời gian luôn đánh lừa chúng ta khi cơ thể không chuyển động. Hãy đặt 13 giây ấy lên một chiếc xe tải chạy 80 km/h. Bỗng nhiên mọi thứ thay đổi. Bây giờ 13 giây không còn là thời gian nữa. Nó trở thành khoảng cách gần 300 mét. 300 mét không nhìn đường, 300 mét không phản ứng, 300 mét trao toàn bộ số phận cho may mắn. Và may mắn là một vị thần cực kỳ thất thường. Điều thú vị là phần lớn chúng ta đều đang làm điều tương tự. Không phải hôm nay thì ngày mai, không phải trên ô tô thì trên xe máy, không phải TikTok thì là Messenger, không phải video nấu ăn thì là bản đồ, không phải cuộc gọi thì thông báo ngân hàng. Con người hiện đại sống trong một cuộc chiến kỳ lạ, một cuộc chiến giành lấy sự chú ý.
Mọi ứng dụng đều muốn bạn nhìn vào nó. Mọi nền tảng đều muốn bạn giữ lại thêm vài giây. Mọi thông báo đều được thiết kế để khiến bạn nghĩ rằng nó quan trọng. Ngay bây giờ, ngay lập tức, ngay khoảnh khắc này, bạn phải xem, phải phản hồi, bạn phải biết liền. Điều buồn cười là hầu hết những thứ đó hoàn toàn không quan trọng. Tin nhắn có thể chờ, video có thể xem sau được, thông báo có thể bỏ qua. Nhưng não bộ không nghĩ vậy. Não bộ yêu thích những điều mới mẻ. Một chấm đỏ nhỏ trên màn hình, một tiếng tin, một đoạn video đang chạy. Những thứ ấy giống như mồi câu, và bộ não con người thường cắn câu nhanh hơn chúng ta tưởng. Tôi không nghĩ người phụ nữ đó là xấu. Tôi cũng không nghĩ bà thức dậy hôm đó với ý định gây ra bi kịch này. Nếu chúng ta biến bà thành quái vật thì câu chuyện sẽ dễ chịu hơn nhiều. Bởi vì khi đó chúng ta có thể nói tôi khác bà ta. Nhưng có thật vậy không? Bạn chưa từng nhìn điện thoại khi lái xe, chưa từng đổi bài hát khi xe đang chạy, chưa từng nghĩ rằng chỉ vài giây thôi sẽ không sao đâu. Tôi nghi ngờ điều đó đó. Sự khác biệt giữa chúng ta và người phụ nữ ấy có thể không nằm ở hành động, mà nằm ở kết quả. Hôm đó may mắn không đứng về phía bà. Và đôi khi đó là toàn bộ khác biệt giữa một người bình thường và một người bị đưa ra xét xử. Ngày 10 tháng 6 năm 2026, tại phiên điều trần, bị cáo đó đã nhận tội. Người ta thường hỏi tai nạn xảy ra như thế nào. Nhưng tôi nghĩ có một câu hỏi đáng sợ hơn nữa. Tại sao chúng ta luôn tin rằng nó sẽ không xảy ra với mình? Đó có lẽ là một trong những ảo tưởng mạnh nhất của con người. Chúng ta biết thuốc lá gây ung thư, nhưng người hút thuốc vẫn nghĩ mình sẽ ổn. Chúng ta biết tai nạn giao thông có thật, nhưng người lái xe vẫn nghĩ mình kiểm soát được. Chúng ta biết cuộc sống mong manh, nhưng luôn hành động như thể ngày mai chắc chắn sẽ đến. Con người không thể sống nếu lúc nào cũng ý thức đầy đủ về rủi ro. Nó sẽ stress đến phát điên mất. Có lẽ vì thế mà não bộ tạo ra một lớp đệm, một ảo tưởng dễ chịu rằng mọi thứ rồi sẽ ổn, cho đến ngày nó không còn ổn nữa. Tôi đã đọc rất nhiều vụ tai nạn. Có những vụ do rượu, có những vụ do tốc độ, có những vụ do thời tiết. Nhưng trong những vụ khiến tôi suy nghĩ nhiều nhất, thường là những vụ bắt đầu từ những thứ rất nhỏ. Một cái liếc mắt, một lần cúi xuống, một giây mất tập trung. Những thứ nhỏ bé đến mức nếu quay ngược thời gian lại, người trong cuộc có lẽ sẽ không nhận ra đâu là khoảnh khắc cuộc đời họ rẽ sang hướng khác. Bi kịch thường không gõ cửa. Nó len qua một khe hở rất nhỏ mà chúng ta không để ý. Nếu bạn nhớ một điều duy nhất sau khi nghe câu chuyện này, tôi hy vọng đó không phải là TikTok, không phải tên của người tài xế, không phải tên đường hầm, cũng không phải con số 6 nạn nhân. Tôi hy vọng bạn nhớ tới 13 giây. Bởi vì chúng ta thường đánh giá thấp những khoảng thời gian ngắn, nhưng đôi khi toàn bộ số phận con người lại được quyết định trong một khoảng thời gian rất ngắn. Ngắn đến mức chiếc đồng hồ còn chưa kịp chạy hết một vòng kim.